Thiết Thần đặc biệt tâm đắc với Hoài Diệt vì anh ta đúng là kỳ tài tập võ trăm năm khó tìm, nhưng đáng tiếc là hơn 10 năm trước Thiết Thần mắc phải một căn bệnh quái lạ. Để sư phụ khỏi phải lao tâm tổn trí, Hoài Diệt đã nói thẳng sau này không muốn sư phụ phải đau đầu truyền dạy võ công nữa. Ngoài mặt Hoài Diệt tỏ ra tôn sư trọng đạo, nhưng thực lòng y cảm thấy nếu còn theo sư phụ mài đũng quần thì thành tựu cả đời của y cũng chỉ như bơi trong nước cạn. Trở thành kẻ mạnh vượt hơn hẳn thầy là tâm nguyện lớn nhất của y. Y tự mình ngày đêm mày mò khổ luyện, cuối cùng đã sáng tạo ra được một bộ võ học mạnh hơn cả thầy. Các môn hạ của Thiết Tâm Đảo đều cho rằng Hoài Diệt đã vượt hơn cả thầy của mình. Hoài Diệt không bao giờ thừa nhận cũng không phủ định, nhưng thực lực của y quả là đã ở vị trí số 1. Hoài Diệt thiên tính quật cường khó thuần nên Thiết Thần sợ y manh động mà làm hỏng chuyện nên mới giao thiên tội cho Hoài không bảo quản. Hoài Diệt thân là đại sư huynh nên đương nhiên tỏ ra không hài lòng với quyết định này, nhưng suy cho cùng người được cũng là huynh đệ thân sinh nên cũng không phải canh cánh trong lòng. Sau này Thiết Thần phái Hoài không đi tìm Tuyệt Thế Hảo Kiếm để trị bệnh. Hoài Diệt ở miết trên đảo kề cũng cuồng chân nên nhân dịp đó cũng xin đi cùng ra ngoài chia nhau tìm kiếm. Tìm kiếm chỉ là cái cớ hợp lý, còn mục đích chính của y là tìm cao thủ võ lâm Trung Nguyên để kiểm nghiệm các bộ võ học mà mình đã dày công sáng tạo ra. Đáng tiếc, những kẻ được gọi là cao thủ võ lâm Trung Nguyên mà y từng gặp trên đường tha hương đều không chịu nổi một đòn của y. Đây thực sự là một điều đáng tiếc cho một tuyệt thế cao thủ mới ra lò. Nhưng y vẫn chưa tuyệt vọng vì võ lâm Trung Nguyên còn có 2 truyền kỳ võ học chưa rõ còn sống hay đã chết, 2 người đó chính là Phong Vân. Khi đến mà Đà Lan Nhược để hội quân cùng Hoài không, Hoài Diệt đã tình cờ gặp được Nhiếp Phong, nhìn thấy hàng ngon anh ta liền muốn tới khiêu chiến Tết Trình ngay, nhưng vì khinh công của Nhiếp Phong quá xuất thần nhập hóa nên Hoài Diệt dù đã cố đuổi theo nhưng vẫn không kịp, đành để mất dấu. Nhưng trong 2 người này thì người mà y muốn gặp nhất là người từng dùng kiếm trưởng xưng bá võ lâm, Bộ Kinh Vân. Y đặc biệt có hứng thú như vậy là vì những bộ môn võ công của Bộ Kinh Vân đều là bá đạo cường giả, nó cùng kiểu với phong cách phá hoại của Hoài Diệt. Giờ đây Bắc Thủy Hương gặp được đối thủ sau 3 ngày chờ đợi, Hoài Diệt quyết không để lỡ cơ hội ngàn năm khó có này, rảo sơ sơ vài câu y liền lập tức ra tay ngay cho nóng. Hoài Diệt thực đã khiêu chiến Tử Thần, anh ta vừa ra tay chiêu đầu đã dùng phá nguyên thủ có sức tàn phá mạnh nhất, nhìn thấy kẻ đến khí thế không phải là dọa dẫm đơn thuần, Bộ Kinh Vân lập tức đưa trưởng ra đỡ lấy. 2 tay chạm nhau, Hoài Diệt dù ra tay quyết liệt nhưng chẳng hề chiếm được chút thượng phong nào. Y thoáng cảm giác được nội lực của Bộ Kinh Vân càng chiến thì càng mạnh lên, mồ hôi vã ra, Hoài Diệt vội vàng xoay người biến chiêu. Bộ Kinh Vân quả là một đại cao thủ, được, để bổn thiếu gia cho ngươi nếm mùi Hỗn Nguyên Thất Sát do ta sáng tạo ra. Thiên sát trong Hỗn Nguyên Thất Sát là tuyệt học mà Hoài Diệt tự sáng tạo ra bằng cách pha trộn phá nguyên thủ và không nguyên thủ lại. Hỗn Nguyên Thất Sát vừa xuất ra thì mọi thứ xung quanh đều bị dẫn động mạnh, cát đá dưới đất bị kéo tung lên, mù mịt trời đất tối sầm. Bóng tối chụp xuống đầu Bộ Kinh Vân nhưng anh ta vốn sinh ra từ bóng đêm huyền diệu nên nào có sợ sệt gì đâu. Hoài Diệt chỉ dùng không nguyên thủ đã hiếm khi gặp được địch thủ nên trước giờ chưa phải dùng đến Hỗn Nguyên Thất Sát bao giờ, giờ đây được sử dụng tới tuyệt học này, Hoài Diệt trong lòng hưng phấn tột độ. Càng có cảm giác hưng phấn thì Hoài Diệt càng cuồng loạn, cuồng tính nổi lên thì anh ta ra tay càng hiểm độc, người của Hoài Diệt lúc này như lôi thế lao xuống quyết hủy diệt Bộ Kinh Vân. Tên này quả thật cuồng quá cuồng rồi. Á Tam vừa giao đấu với Hoài Diệt nhưng thấy cảnh này thì lại càng ớn anh ta hơn. Tử Ngưng tuy hai mắt không nhìn thấy gì nhưng linh cảm cho cô ta biết tình hình lúc này không ổn chút nào. Là tiếng động gì vậy? Thiên Nhi cha của con đâu rồi? Cha đã bị trúng chiêu của người ta rồi. Đúng thật là khó mà tin được, chỉ sử ra chiêu thứ nhất mà Bộ Kinh Vân đã bất lực để bị đánh trúng. Hoài Diệt thấy thế thì mừng rỡ ra mặt. Xem ra lời đồn cũng chỉ là lời đồn, không phải, Bộ Kinh Vân chưa hoàn toàn hồi phục ký ức nên võ công và chiêu thức lúc này đương nhiên không thể bằng người, nhưng với nội lực hùng hậu vốn có thì tên tiểu tử đó không dễ gì hại được anh ta đâu. Quả đúng như lời Á Tam vừa nói, Bộ Kinh Vân lúc này liền vòng 2 tay lại thổ kình đã có thể hất văng Hoài Diệt ra xa, dù chung phải trọng trường nhưng anh ta vẫn không hề mảy may lùi dù nửa bước. Bạch Linh từ đằng xa nhìn thấy Hoài Diệt ra tay đắc thủ thì vô cùng vui sướng. Hoài Diệt, võ công khi nãy huynh vừa sử ra lợi hại quá chừng, nhưng đó không phải là phá không nguyên thủ, nó là võ công gì vậy? Nguy hiểm, muội đừng có qua đây. Hoài Diệt không đáp lại câu hỏi của Bạch Linh mà chỉ xua cô ta đi. Sau một chiêu dù đã đắc thủ nhưng Hoài Diệt không thừa thắng truy kích, bởi vì anh ta cảm thấy khí huyết trong người mình bỗng nhiên nhộn nhạo không rõ lý do nên chưa dám sử ra chiêu thứ hai. Lần tỉ thí này đối với y mà nói thì về chiêu thức Bộ Kinh Vân không lợi hại như tưởng tượng bấy lâu nay. Tiếng la thất thanh của Tử Ngưng làm Bộ Kinh Vân lo lắng quay lại nhìn. Thiên Nhi, xin đừng hại con tôi. Không ngờ Hoài không lại làm như vậy, vì sư phụ mà nhị đệ cũng phải dùng đến hạ sách này.
Hành động của Hoài Không lúc này khiến hai người Bạch Linh và Hoài Diệt tưởng như đã hiểu rõ anh ta như lòng bàn tay cũng phải ngỡ ngàng. Hoài Diệt lúc này không còn giữ sự tôn nghiêm của võ giả mà đang dùng Bộ Thiên làm con tin để uy hiếp gia đình Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân, ông hãy giao kiếm ra đi. Không phải nhiều lời, không hề có một chút gì do dự, Bộ Kinh Vân lập tức giao kiếm ra cho Hoài Không. Hành động này của anh ta chỉ là để trao đổi lấy hành động thả người. Vì con mà bỏ kiếm ư? Xem ra ngươi cũng không hề lạnh lùng như mấy ông Thiết Thư Huyễn hoặc Hoài Không, Hoài Diệt, kiếm đã lấy được, chúng ta mau đi. Bạch Linh thấy ưu thế đã có liền chạy tới mang Tuyệt Thế Hảo kiếm đi. Đại ca, Bộ Kinh Vân lúc này đã mất sạch võ công rồi, huynh có đấu tiếp cũng chẳng hay ho gì. Hoài Không vì lo Hoài Diệt còn say máu muốn dồn bức Bộ Kinh Vân nên liền nói lớn. Hoài Diệt nghe sư đệ mình nói vậy thì hai mắt trợn tròn tỏ vẻ hoang mang nhất thời không đồng. Các ngươi đã có kiếm rồi thì mau thả Thiên Nhi ra. Trác đại tẩu yên tâm, Trác Thiên sẽ không sao đâu. Vừa nói Hoài Không vừa bế Bộ Thiên quay lưng bỏ đi. Thấy Bộ Thiên bị Hoài Không bắt đi, Bộ Kinh Vân bỏ lửng Hoài Diệt đứng đó lập tức đuổi theo. Chả trách khi nãy ta đã dễ dàng đắc thủ như vậy. Hoài Diệt không đuổi theo Bộ Kinh Vân vì lúc này trong đầu anh ta đang có vô vàn ý nghĩ. Đang lúc trầm tư thì đám người Bái Kiếm Sơn Trang lại ùa lên, cứ thấy ai muốn chiếm Tuyệt Thế Hảo kiếm thì liền tấn công bất kể là ai. Nhưng bọn này chọn thì đúng người rồi đây, nhưng thời điểm thì lại quá sai, vì gặp ngay đang lúc Hoài Diệt không vui vì thắng Bộ Kinh Vân mà chẳng có gì vẻ vang, nay đám người này lại tự dẫn xác đến thì hà cớ gì mà y không tiện thể đem sự bực bội đó trút vào đám người này cơ chứ. Chảo trưởng như mây vung ra, đám môn hạ của Bái Kiếm Sơn Trang lao tới lập tức không ai còn thở, đánh đấm xong xuôi Hoài Diệt liền triển thân đến trước mặt Á Tam và Tử Ngưng. Hãy giúp ta truyền lời đến Bộ Kinh Vân, có một ngày hắn hồi phục hoàn toàn võ công thì Hoài Diệt ta lại tìm hắn để phân cao thấp. Không, Sơn huynh ấy chẳng muốn đấu với ông đâu. Kẻ mạnh chỉ có thể tăng sức mạnh từ trong chiến đấu, trượng phu của cô cũng vậy mà thôi. Cô là người đàn bà của y, nhưng nếu không hiểu được đường đi của một kẻ mạnh thì không ở bên y được lâu đâu. Bộ Kinh Vân đã mất đi chiến ý, ngươi dù có muốn tìm y thì cũng vô ích thôi. Không sai, hắn ta đang thiếu đi chiến ý, nhưng rồi đây ta sẽ có cách khiến y tìm lại được chiến ý của mình. Ta chỉ sợ lúc ấy ngươi tìm hắn là tự tìm lấy con đường chết. Chết ư? Ha ha, ta chỉ sợ nhất là không thể tìm được đối thủ khiến mình phải chết. Sau một tiếng cười dài, hình bóng của Hoài Diệt đã biến mất sau làn bụi đất mịt mù. Á Tam thấy Hoài Diệt là một kẻ cuồng võ thì trong lòng chợt nổi lên nỗi lo sợ vô cùng. Ôi, Bộ Kinh Vân gặp phải một kẻ như thế này thì sẽ không có được ngày yên. Trác Thiên, đa tạ cậu đã hợp tác với tôi, nếu không nhờ cậu có lẽ chúng tôi lúc này vẫn còn đang phải đấm đá. Kiếm này khi dùng xong chúng tôi sẽ đem trả lại. Huỳnh cứ giữ lấy luôn đi, cha tôi đang đuổi tới nơi rồi. Hẹn gặp lại. Thấy rằng mình đã chạy đủ xa, Hoài Không liền tung ngược Bộ Thiên về phía Bộ Kinh Vân. Thấy kẻ đến trả lại con mình không có mảy may sứt mẻ gì, Bộ Kinh Vân đón lấy Bộ Thiên rồi thì dừng lại không truy đuổi nữa. To be continued.